Hello, xin chào tất cả các bạn nha. Và sáng nay bên mình có về chiếc Yamaha Exciter 155 màu xanh GB 2022 mới như thế này đây. Xanh của nó thì nó giống như ánh tím ấy nha. Rồi các bạn đợi tí xíu hen, đợi anh tài xế dẫn lên đây rồi mình sẽ dời ra một cái góc rộng hơn như thế này để quay cho mấy bạn xem cho nó dễ tường tận ha. Thì đáng lẽ đó là mình phải quay một cái video riêng cho con này đầu tiên rồi mới bắt đầu so sánh giữa 2022 với 2021 xem hai cái tem nó như thế nào. Nhưng mà không hiểu sao bữa hổm lại có hứng làm video quay chung hai cái con kia rồi bây giờ mới quay riêng. Cũng một lý do thôi là bởi vì cái màu xanh cũ thì bắt đầu nó ngưng hàng rồi, cho nên là mình sợ nó hết hàng, không có đủ hàng để tới lúc mình muốn quay lại không có xe. Thêm một cái vấn đề là xe mới thì về thì nó lại về ít, tức là xe cũ thì nó sắp hết mà xe mới thì nó về số lượng ít, sợ cái lúc mà giao thoa giữa cũ và mới nó không có cả hai để quay cùng một lúc, cho nên mình ưu tiên cái video kia lên trước. Rồi bây giờ sẽ tới cái con này. Thì theo những nhà Yamaha công bố thì Yamaha Exciter 155 VVA màu mới là ga mắt với cái nước xanh GB, thường bắt gặp ở những dòng xe thể thao cùng với những cái đường highlight xanh neon và tím hot trend nổi bật. Nhìn mới đầu tưởng là màu tím nữa chứ, nhìn xa xa thấy màu tím, nhưng mà mình nhìn kỹ á, thì phối giữa màu xanh GB, một cái tem màu xanh dương, xanh sáng, xanh nhạt á, với lại một màu xanh nhám, thì toàn bộ là màu xanh nhám hết, nhưng mà Yamaha lại ghi là xanh neon và tím. Và giấy tờ ga cà vẹt con xe này không còn là màu xanh đen truyền thống nữa, mà chỉ có một màu duy nhất là xanh. Ở trên là màu xanh GB nè, còn ở dưới này sẽ là màu xanh nhám, vẫn giữ được cái tông màu truyền thống của Yamaha, màu đặc trưng của Yamaha xanh GB kết hợp với một màu xanh nhám mờ như thế này. Và cái tem thì bây giờ nó cũng có sự thay đổi và phối thêm một ít màu xanh nhạt nữa. Nếu mình nhớ không lầm thì đây là cái lần đầu tiên trong lịch sử Yamaha màu xanh GB lại có màu nhám như thế này. Và giá thành hiện tại của xe này đã trừ hết chương trình khuyến mãi trong tháng 1 này là 51 triệu đồng, đã bao gồm VAT, chưa bao gồm trước bạ biển số, và các bạn sẽ nhận được một cái nón nửa đầu. Ví dụ bạn không lấy nón thì bên mình sẽ trừ 500.000 vào giá xe. Giá xe thay đổi theo từng thời điểm nha, nó không có cố định, đặc biệt dịp Tết thì lên xuống rất là nhiều. Phía sau thì toàn bộ là màu xanh nhám hết, cái cản là màu xanh GB, bộ tem sẽ là màu xanh nhạt như vậy. Và mình nhìn con này thì mình thấy cái dấu hiệu mà cái con R15 V4 dần dần được hiện ra, bởi vì cái màu này giống như là màu R15 V4 bên Ấn Độ. Và chiếc Jupiter màu xanh GB cũ cũng đã bị xóa mã hàng rồi, cho nên có khả năng Jupiter màu xanh GB mới sẽ được ra mắt, hoặc là khi đổi mẫu luôn không chừng. Hiện tại thì mình không thấy cái mã cũ của xanh GB còn xuất hiện trên đơn đặt hàng nữa. Và đó cũng là cái căn cứ để mình nói với các bạn là chiếc Exciter 155 màu xanh GB cũ bị ngừng sản xuất đó. Yamaha không có công bố các bạn là ngừng sản xuất đâu, mình chỉ âm thầm biết qua cái việc đó là không thể đặt hàng được nữa, không còn mã hàng nữa. Nhưng mà đại lý nào còn nhiều hàng thì vẫn nói với các bạn là còn sản xuất thôi. Rồi xe này phanh hai bê tông, đây thực chất vẫn là một cái phiên bản cao cấp, nó cũng giống như xanh GB thôi, nó cũng giống phiên bản giới hạn thôi, cũng giống phiên bản đặc biệt thôi, nó là một thôi, nó chỉ khác cái màu sắc mới thôi. Vấn này vẫn là một cây Ford 100 rồi két nước, logo Yamaha ở chỗ này. Và vẫn như trước tới giờ thì cái cụm công tắc của xe vẫn được trang bị đèn passing từ cái đời 150, chủ yếu là nó nháy đèn để gây sự chú ý từ đối phương. Cái công tắc phụ này bạn nào biết sử dụng thì sẽ thấy được cái tiện ích của nó, và cái công tắc đèn thì các bạn nào không biết sử dụng thì cũng sẽ biết sử dụng. Đó là một cái điều mà mình rất là thích, khi mà từ 150 qua 155 vẫn còn giữ lại được, chứ nó không bị lược bỏ giống như là chiếc Civic FI mới. Về cái mặt đồng hồ của xe thì nó vẫn như phiên bản cũ, vẫn hiển thị đầy đủ các mặt thông số hết, nhưng mà cái mặt của nó trơn láng, mình nhìn thích lắm. Cái núm thì nó đã chuyển từ màu bạc sang màu đen, còn bên này là sạc điện thoại. Đây là chìa khóa cơ dự phòng, hai cái chìa này chỉ có một cái tính năng duy nhất là mở cốp yên thôi ha. Và cái yên của xe thì nó vẫn phân hai tầng khá là rõ rệt theo cái phong cách solo. Độ cao của yên này là 795. Các bạn nào mà tầm khoảng 1m6 là các bạn có thể ngồi tới rồi. 1m65 là ngồi sẽ rất đẹp rồi. Nam thì ngồi xe này tất nhiên là đẹp, và tư thế ngồi kia chạy cũng rất là thể thao.
một cái remote, một cái mã 6 số, cũng là hai cái thứ bạn phải nhận khi mà các bạn mua xe phiên bản khóa thông minh. Còn cốp yên hoàn toàn không định được gì hết. Dung tích bình xăng 5,4 lít, hôm qua mình đổ xăng nhớ 23.000 mấy trăm đồng á. Còn cái bình nó nằm phía dưới Yamaha. Số khung ở đây, sổ bảo hành chúng ta sẽ có chế độ bảo hành là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc, và cuốn sổ hướng dẫn sử dụng 1.000 năm không ai đọc. Sản xuất cuốn sổ mà không ai đọc bị ế tội nghiệp không. Rồi, đó là toàn bộ cái phần cốp yên. Mình nghĩ là bạn nào mua xe này để đi phượt thì tất nhiên sẽ mua một cái ba lô để quải rồi, chứ đâu có thể mà có đồ đạc gì để trong cốp. Muốn mua đồ để trong cốp thì mua cái con NVS á. 2,09 lít là mức tiêu hao nhiên liệu của xe này. 1 lít xăng chúng ta sẽ đi trung bình tầm khoảng 45 cây. Xe này 6 số ha. Cân nặng của phiên bản này vẫn là phiên bản cao cấp, cho nên nó sẽ có cân khối lượng là 121 kg chứ không phải 119 kg như phiên bản tiêu chuẩn. Năm sản xuất là 2021, đời của nó là đời 2022. Nhưng tất nhiên khi nó về năm 2022 đầu năm như thế này thì cái năm sản xuất của nó sẽ là 2021. Dây xích sên của xe sẽ có cái phốt cao su, nó sẽ tăng cái tuổi thọ cũng như là giảm cái độ ồn so với những cái phiên bản đời trước. Lớp xe trước và lớp xe sau đều là 17 inch và đều là lớp không xăm, tức là vỏ không ruột đấy. Nó cái kiểu miền Tây, tức là sao nữa trời, nó mình dịch từ tiếng Việt sang tiếng Việt kìa. Cái vòi có cái nấm cao su đó, dấu hiệu nhận biết. Phanh sau cũng là phanh đĩa thủy lực như phanh trước thôi. Và exciter tất cả các đời tính tới thời điểm hiện tại đều không có ABS. Động cơ là 4 thì 4 van. Auto-AC làm mát bằng dung dịch, có VVA. Từ 7.400 vòng trên phút thì là VVA được bật lên. Bật chế độ tự hủy. Cái gì đó, cái gì mọi người thường nói là cái chế độ gì đó như là tăng tốc đó. Thôi xàm rồi, bỏ qua. Cái phần đuôi của xe, xi nhan, đầu tiên là xi nhan thì vẫn kiểu truyền thống của xe. Đèn lái thì theo phong cách R1, đuôi dè cũng theo phong cách R1, cũng giống R15 luôn. Ở đây chúng ta sẽ có một cái đèn biển số. Đèn sẽ rọi vào cái biển số khi các bạn gắn ở đây. Bạn nào mà vi phạm giao thông thì vẫn có đèn chiếu gọi để cho canh giao thông chụp hình mấy bạn. Đây, nó toàn bộ cái màu xanh. Các bạn cảm nhận cái màu xanh này như thế nào nha? Mình thấy cũng vui, cũng mới mẻ, và nó có một cái gì đó gọi là chuyển mình trong cái sự truyền thống trước giờ xanh GB lúc nào cũng là nguyên một cái con màu bóng. Kể cả Jupiter cũng vậy, cái Exeter 150 vậy, tới 155 vẫn vậy. Thì bây giờ giống như là một cái bước ngoặt, sự thay đổi đột phá. Mà đẹp hay không là do con mắt nhìn của mấy bạn nữa. Riêng bản thân mình thì mình thấy cả màu mới lẫn màu cũ đều đẹp. Bởi vì mỗi một chiếc xe nó lại mang một cái màu sắc, một cái vẻ đẹp riêng, chứ không thể nào mà nói con này đẹp hơn con kia. Thì cái đó là tùy mắt nhìn của mọi người nói cũng đúng, con này đẹp hơn con kia đẹp hơn con nọ. Nhưng mà nếu mà nhìn riêng lẻ từng xe thì nó sẽ mang một cái vẻ đẹp riêng. Bữa mình có đăng hình cũng như đăng video so sánh thì có người khen chiếc này, có người khen chiếc kia. Chính vì thế mà mình mới rút ra được một cái lời kết luận, đó là mỗi người sẽ có một cái ánh nhìn khác nhau. Rồi, chúng ta sẽ chuyển sang phần trả góp ha. Thì bên mình sẽ có một cái gói là lãi ưu đãi. Bên ngân hàng mặc định gói này là gói không lãi suất. Tuy nhiên mình tư vấn khách hàng thì mình sẽ tư vấn đây là gói lãi ưu đãi, bởi vì nó vẫn có phí bảo hiểm và vẫn có phí hồ sơ, tức là nó vẫn có chênh lệch, chứ không phải là bạn vay 20 triệu rồi các bạn chỉ cần trả 20 triệu trong vòng 12 tháng là xong. Nó vẫn có phí bảo hiểm, vẫn có phí chênh lệch. Chính vì vậy mình tránh để khách hàng người ta cái này gì em, em này gì vậy, sao có chênh lệch, sao em nó không lãi. Thì chính vì lý do đó mà mình nói đây gói lãi ưu đãi, để tránh phiền hà về sau thôi, tránh rắc rối về sau và giải thích luôn. Như vậy, ok ha. Rồi bây giờ mình tính thử đi cho mấy bạn, giải thích cho mấy bạn dễ hiểu luôn. Là giá xe 51 hen, trả trước là 21 triệu 100, vay là 29 triệu 9. Cái gói này chỉ kích hoạt được khi các bạn có cái khoản vay dưới 30 triệu. Rồi chúng ta sẽ có cái mốc trả là từ 12 tháng cho đến 24 tháng. Thì ví dụ 12 tháng đi, thì mỗi tháng các bạn đóng là 2 triệu 641 nghìn. Thì trong 2 triệu 641 nghìn này nó vẫn có chênh lệch, bởi vì nó có phí bảo hiểm trong đó. Ok ha. Rồi cái phí ở dưới cùng là phí gì? Là phí hồ sơ. Phí này bạn chỉ đóng một lần duy nhất, nghe cho kỹ nha, đóng một lần duy nhất chung với trả trước, chứ không phải là tháng nào cũng đóng cái phí này, chỉ đóng một lần duy nhất thôi. Rồi mỗi tháng các bạn sẽ đóng đúng cái khoản góp, ví dụ 15 thì 2115, 18 thì 1765, đúng cái khoản góp mình ghi. Tức là các bạn trả trước 21 triệu 100 cộng với phí hồ sơ 598 nghìn cộng với tiền giấy tờ tùy theo hộ khẩu các bạn ở đâu.
là xong cái phần thanh toán trả trước ha, rồi mỗi tháng góp đúng cái phần mình đã ghi trong đó tùy theo các mốc bạn chọn. Ok ha. Rồi đến đây thì video mình cũng xin kết thúc ha. Xin chào và hẹn gặp lại, hẹn gặp mọi người video tiếp theo. Còn nếu bạn nào hỏi mà tại sao ngân hàng lại nói gói này là gói 0% nhưng mà anh lại nói có hai cái phí, thì mình xin trả lời là ngay cả anh chị em dòng họ của các bạn trong gia đình còn chưa dám cho mấy bạn mượn 30 mấy 40 triệu 50 triệu mà không tính mấy bạn lãi 1 đồng, thì làm sao ngân hàng một người xa lạ lại có thể cho bạn mượn với cái mức không lãi suất được, đúng không? Mình phải hiểu vấn đề đó. Rồi xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Trừ khi nào có chương trình của Yamaha giống như rồi mình làm nhưng mình vẫn có phí bảo hiểm.